Đã có rất nhiều lời cảnh báo trên các trang mạng xã hội rằng bạn có thể sẽ gặp nguy hiểm nếu thử chơi trò gọi hồn, còn được biết đến với cái tên câu cơ. Mặc dù lời cảnh báo thì rất nhiều, nhưng trên thực tế không có mấy ai quan tâm điều đó. Chỉ khi họ thật sự đụng độ với những thứ siêu nhiên không thể lường trước, họ mới nhận ra mình quá dại dột khi thử chơi trò chơi nguy hiểm này. Điển hình như trường hợp ghê rợn sau đây. Được biết khi đó một người phụ nữ đã một mình tìm đến một dinh thự bỏ hoang để tìm hiểu về những thế lực siêu nhiên mà trước đó cô đã được nghe qua. Để không mất thời gian, cô đã tìm đến tầng hầm, nơi mà cô được biết có rất nhiều điều huyền bí xảy ra ở đây. Và không lâu sau khi cô ấy bắt đầu đặt ra những câu hỏi, thì những điều đáng sợ như thế này bắt đầu xảy ra. Am I dealing or am I speaking with the devil right now through this Ouija board? It is not Brenda. You've just said it's Brenda. It's not Brenda, is it? Oh my god. There's actually handprints on the ceiling there coming through. Who am I communicating? I'm losing my. Who am I communicating with through this board? D. E. Oh my god, right, that's it, I'm done, I'm off. I'm sorry guys, I'm the body's oh my god, right, that's it, I'm done, I'm off. I'm sorry guys. Sự kiện kỳ lạ đầu tiên là tiếng động lớn này. Người phụ nữ nói rằng cô ta thậm chí đã nhìn thấy những dấu vân tay còn in trên trần nhà. Và cũng từ khi đó, bạn có thể thấy rõ người phụ nữ bắt đầu run. Nhưng không lâu sau khi sự kiện ma quái đầu tiên xảy ra, không biết vì một lý do nào đó, máu mũi của người phụ nữ bắt đầu tuôn ra. Không biết đó có phải là một điềm báo cho người phụ nữ nên dừng lại hay không, nhưng ngay sau đó chiếc bàn cầu cơ đã bị hất tung xuống sàn bởi một thế lực vô hình nào đó. Sự kiện kinh hoàng không thể lường trước bất ngờ xảy ra đã khiến người phụ nữ kinh hoàng sợ hãi, buộc cô phải cắt ngang cuộc khám phá của đêm hôm đó. Một lần nữa, đoạn phim đáng sợ này là một lời cảnh báo thuyết phục nhất cho những ai tò mò và đang có ý định sẽ chơi thử trò chơi nguy hiểm này. Đoạn phim đáng sợ sau đây được chia sẻ lên internet mà không rõ nguồn gốc. Được biết đoạn phim được quay lại bởi một người thanh niên đến từ Mexico. Anh ta cho biết bên trong ngôi nhà này chỉ có anh và không biết bắt nguồn từ đâu. Nhưng những điều huyền bí đáng sợ luôn xuất hiện ngay trước mắt anh. Và cho dù ngày hay đêm, nó cũng khiến anh sởn hết cả gai ốc mỗi khi nhìn thấy. Empecé a grabar porque hace unos días yo sentí que había algo. Realmente yo estoy solo ahorita. Pero hace rato vi en ese cuarto como que una sombra. No sé. Vean. Ahí se ve algo. Ay Dios. Yo realmente estoy solo. Vean. Está completamente solo. Solo estoy yo. No se puede meter nadie aquí por la puerta. Realmente estoy solo.
Debajo de la cama, de hecho, el espacio es muy... Vean. Ahí se alcanzó a ver algo. Si pueden ver, yo estoy solo. No hay nada, ni nadie. En casa. No hay nadie. De hecho, hace días yo compré este troll porque se supone que aleja toda energía negativa. Pero ya lleva varias noches pasando esto. Một hình dáng của ai đó được nhìn thấy xuyên qua lớp kính mờ, nhưng khi người thanh niên chạy vào kiểm tra thì lại không thấy ai. Rợn người hơn nữa, khi người thanh niên còn ở bên trong phòng ngủ, bóng đèn ma quái kia lại xuất hiện bên ngoài phòng khách. Một lần nữa, bóng đèn ma quái đó lại biến mất mà không để lại bất kỳ một dấu vết nào. Khi đoạn phim ghi lại những lần hiện ra và sự biến mất của cái bóng đèn bí ẩn này được nhiều người biết đến, đa số người xem tin rằng món đồ trang trí này là nguyên nhân của những lần hiện ra và biến mất đáng sợ kia. Vean, vean, vean. Ahí se ve algo. Zero đến từ trang TikTok Zero Squiddy đã tuyên bố trên trang cá nhân rằng bên trong ngôi nhà gia đình của đang sinh sống đang có một điều gì đó bất thường xảy ra. Ban đầu ngay cả bản thân cô cũng không tin vào những điều huyền bí, nhưng cho đến thời điểm này, không tin cô cũng không biết phải giải thích như thế nào cho những điều kỳ lạ đang xảy ra trong nhà. Một đêm nọ, trong khi Zero đang may quần áo, bất ngờ đứa con gái ngồi phía sau cô đã nói với cô rằng nó đã thấy có một thứ gì đó đang di chuyển bên trong tủ quần áo. Và đây là những gì Zero đã quay được. Xem nha. I had to stop sewing. My daughter just said that something weird really happened and we've been experiencing a lot of strange things lately, just different noises and stuff. Don't mind my mannequins, I sew for a living, so. Can you tell mommy what you just said? I think there's something under the door. Under the closet door? Is that what scared you? It's okay. Everything's alright. What? I'm scared. Let's go. Come on. Come on. Vốn dĩ con ma nơi canh đã đứng đó từ lâu, nhưng hôm nay nó lại khiến Zero và nhắc là đứa con gái đều cảm thấy rờn rợn. Và dường như con bé đã cảm nhận được một điều gì đó không ổn sắp xảy ra, nên nó cứ nhìn chằm chằm vào tủ quần áo cho đến khi bất ngờ con mannequin tự động lắc lư và ngã lăn ra sàn. Sự kiện không thể giải thích xảy ra bất ngờ khiến cho hai mẹ con thật sự sốc và chạy như bay ra khỏi căn phòng đó. Zero cho biết vì cô là thợ may quần áo nên trong nhà cô có rất nhiều mannequin để trưng bày những kiểu áo mẫu. Nhưng có nhiều người xem tin rằng con mannequin đứng trong tủ quần áo này đã bị ám, hoặc có thể nó đã bị sở hữu bởi ma quỷ. Nhưng riêng Zero thì lại không nghĩ như vậy, bởi cô biết rất rõ những điều ma quái đã xảy ra trước khi cô mua chúng về. Bằng chứng là vài tháng trước, khi đứa con gái của Zero đang chơi trong phòng, nó lại nghe thấy những điều đáng sợ như thế này.
Khi đó chiếc camera an ninh được Sero đặt trước đó đã bắt trọn những khoảnh khắc đáng sợ mà nếu không có camera quay lại còn cô có nói cô cũng không tin. Khi đó con bé nghe thấy tiếng ai đó gọi tên nó phát ra từ tủ quần áo. Lập tức nó chạy đến để xem là ai đang ở trong đó. Nhưng khi nó mở cửa tủ ra và đứng đó một hồi lâu cũng không thấy gì lạ, nên con bé đã nhanh chóng rời khỏi phòng trong nỗi sợ hãi. Và không lâu sau khi con bé rời đi, cánh cửa tủ đã tự động từ từ khép lại. Với những gì đang xảy ra trong nhà, Sero nói rằng cô và con gái có một chút sợ hãi ban đầu, nhưng cho đến thời điểm hiện tại, cô và con gái vẫn sống ổn trong ngôi nhà này, nên chuyện chuyển nhà cô vẫn chưa nghĩ đến.